nếu sử dụng iPhone hoặc CH Play. Sau đó, tìm kiếm ứng dụng Median Life Cộng và tải ứng dụng này về máy. Sau khi tải xong, các bạn mở ứng dụng Median Life Cộng và tiến hành tạo tài khoản mới. Đồng thời, các bạn nhớ bật Bluetooth và định vị trên điện thoại của mình nhé. Bây giờ, chúng ta sẽ mở ứng dụng Median Life Cộng và nhấn vào dấu cộng ở góc bên phải màn hình. Tiếp theo, chọn Add Device, giữ đồng thời hai nút trên robot trong 5 giây cho đến khi đèn Wi-Fi nhấp nháy và có tiếng nói. Sau đó, xác nhận và kết nối. Chúng ta có hai cách để kết nối với robot X21. 1. Ứng dụng tự động quét để tìm kiếm kết nối với robot. 2. Chọn thủ công bằng cách tìm mã Median Vacuum Robot X21SW+. Tiếp theo, chọn tên Wi-Fi và nhập mật khẩu của Wi-Fi nhà mình hoặc nơi sử dụng robot X21. Lưu ý, robot chỉ hỗ trợ Wi-Fi 2,4 GHz thôi nhé. Cuối cùng, ngoài việc kết nối robot, các bạn hãy quét mã QR và nhập thông tin để được hưởng chế độ bảo hành 24 tháng nhé.